Trước kỳ thi đại học, mẹ kế đi xin bùa văn xương cho em trai. Tôi liếc mắt đã nhận ra đó là bùa mượn mạng kiểu hạ độc. Thầm lặng đốt cháy tờ bùa đó. Kết quả là em trai tôi ngay cả trường hạng 3 cũng không đỗ. Còn con nhà hàng xóm dùng bùa văn xương lại đỗ trường đại học trọng điểm. Mẹ kế phát hiện ra, dùng xích sắt trói tôi trong phòng hành hạ, để mặc đám đàn ông trong làng ra vào phòng tôi. 8 năm trôi qua, tôi sinh liên tục 8 đứa con, cạn kiệt sức sống mà chết. Mở mắt lần nữa, tôi trở về ngày trước kỳ thi của em trai. Em trai tôi nổi tiếng là tiểu bá vương trong làng. Bố tôi tốn cả đống tiền mới nhét nó vào trường trung học tư thục. Nhưng nó đúng là bùn nhão không chát nổi tường. Ở trường đánh nhau, trốn học, bắt nạt bạn nữ cùng lớp. Điểm số thì luôn đội sổ. Mẹ kế không những không trách nó, còn hy vọng nó đỗ đại học tốt, nên không tiếc tiền xin bùa văn xương cho nó. Kiếp trước, tôi thấy tờ bùa đó không ổn, khuyên mẹ kế vứt đi. Nhưng mẹ kế thẳng tay tát tôi một cái, còn bảo tôi ghen tị với em trai, mắng tôi rẻ mạt như mẹ ruột. Nhưng em trai dù sao cũng là máu mủ của tôi không thấy nó chết thảm, nên lén đốt tờ bùa đó đi. Kết quả đổi lại là sự tra tấn tàn nhẫn từ mẹ kế. Cuối cùng chết thảm. Kiếp này, tôi muốn xem thử em trai dùng bùa hạ độc sẽ ra sao. Hay vừa rồi lúc đi làm thêm, tôi gặp một ông lão người Đông Nam Á làm thầy cúng. Ông nói tôi trời sinh âm thịnh, nhận tôi làm đệ tử, giúp tôi mở nửa con mắt âm dương, nên tôi chỉ cần nhìn qua đã biết tờ bùa văn xương này bị thầy hạ độc bỏ bùa. Nhìn em trai miễn cưỡng nuốt viên thuốc làm từ xương bột, tôi trong lòng cười thầm, nhưng ngoài mặt giả vờ ghen tị ngưỡng mộ. Mẹ kế thấy tôi vậy, càng thêm đắc ý. Đồ không mẹ nuôi như mày, sao sánh được với bảo bối của tao. May mà tao cười bố mày, chứ không mày chỉ đáng học trường hạng 2 rách nát. Con gái thì nên đi làm kiếm tiền nuôi gia đình sớm đi. Mày nhớ đấy, sau này lương phải nộp hết cho tao, để lo cho em trai mày mua nhà mua xe. Tôi khẽ gật đầu. Cho qua chuyện. Nhưng trong lòng nghĩ, báo ứng thì có, báo đáp thì mơ đi. Cứ đợi đấy mà xem. Sau đó em trai bảo bùa văn xương của Nhiên hiệu nghiệm. Nhiều câu hỏi nó làm được hết, như thể trong đầu có sẵn đáp án. Mẹ kế mừng đến mức cả đêm không ngủ. Thì xong, em trai ở tiệm nét 3 ngày 3 đêm. Về nhà thì mắt vô hồn, như bị hút hết tinh khí, lại còn buồn nôn, ngực tức đầu choáng, da thì nổi đầy mụn đỏ chi chít. Mẹ kế tưởng em trai thức khuya quá độ, tiện nét bẩn thỉu, nên mới bị dị ứng da. Tắm rửa, bồi bổ là khỏi thôi. Nhưng tôi thì biết, chẳng bao lâu nữa, nó sẽ trầm cảm, điên loạn, dần dần mất hết lý trí. Nhân lúc họ không để ý, tôi chuồn ra thị trấn, tìm một buồng điện thoại công cộng, gọi cho bạn trai Lâm Vũ. Nghe lại giọng anh ấy, tôi suýt bật khóc. Kiếp trước mẹ kế lén xem nhật ký của tôi, phát hiện tôi yêu Lâm Vũ, bảo bố đánh tôi một trận, còn đòi Lâm Vũ phải đưa 1 triệu tệ tiền sính lễ, nếu không thì không cho chúng tôi qua lại. Nhà Lâm Vũ bình thường, lấy đâu ra số tiền khổng lồ đó. Tôi đành viện cớ chia tay với anh ấy. Ngày chia tay, anh ấy đứng dưới ký túc xá tôi cả đêm. Sau này khi tôi bị nhốt trong căn phòng nhỏ, Lâm Vũ còn đến nhà tìm tôi mấy lần, xin mẹ kế cho gặp tôi. Nhưng mẹ kế mắng anh ấy là cóc ghẻ, mơ ăn thịt thiên nga, dùng đủ lời lẽ sỉ nhục. Cái gì khó nghe là nói cái đó. Cuối cùng Lâm Vũ thất vọng bỏ đi. Còn tôi, miệng bị băng dính bịt kín, cũng mất hẳn hy vọng rời khỏi địa ngục trần gian. Vì thế kiếp này, khi bố sắp xếp cho tôi đi xem mắt với một ông quan trung niên 40 đến 50 tuổi, tôi quyết định nhờ Lâm Vũ giúp đỡ. Chẳng bao lâu sau, điểm thi đại học công bố. Em trai tôi đạt 671 điểm, cao hơn cả thủ khoa năm ngoái. Bố tôi mừng đến rơi nước mắt. Mẹ kế thì tin chắc là nhờ bùa văn xương, dặn em trai phải luôn mang theo bên mình.
Chỉ có tôi đứng ở góc phòng, lặng lẽ quan sát sự biến đổi trên người em trai. Kể từ hôm đó, mẹ kế gặp ai cũng khoe em trai tôi là văn khúc tinh hạ phàm. Dân làng đều thấy lạ. Cô béo hàng xóm nén kéo tôi ra góc tường, hỏi mẹ kế tôi có dùng cách gì mờ ám không. Tôi thấy dạo này mặt mũi em trai mày tệ lắm. Chẳng phải cũng nhờ bùa Văn Xương sao? Cô không xin cho Trương Phong à? Trương Phong là con trai cô béo. Nhà cô ấy có một trai một gái, học hành đều rất chăm chỉ. Nhưng kỳ lạ là 2 năm trước con gái cô ấy nhảy sông tự tử. Dân làng bảo do áp lực học hành quá lớn, không chịu nổi. À, bùa Văn Xương hả? Thảo nào năm nay Trương Phong nhà tôi cũng thi tốt. Chỉ kém em trai mày 20 điểm. Cô béo nghe đến bùa Văn Xương, mặt thoáng hiện vẻ khó đoán. Đang nói chuyện, mẹ kế vặn vẹo cái mông to đến nhà cô béo khoe khoang. Ta đã nói rồi mà, học hành chẳng bằng thiên phú thông minh. Con trai mày thua xa con tao. Lúc này em trai tôi gào lên kỳ lạ. Chỉ thấy mắt nó đỏ ngầu, khóe mắt chảy máu đen đặc. Khuôn mặt nó, hàm răng nghiến kèn kẹt, không biết đang nhai gì, toát lên vẻ quái dị khó tả. Rồi đầu nghiêng một cái, nằm gục xuống bàn trang điểm. Em trai tỉnh lại, mắt không còn đỏ nữa, nhưng tia đỏ trong mắt càng rõ hơn. Bố tôi lo em trai bị trúng tà. Mẹ kế tuy xót con, vẫn tin em trai được bùa Văn Xương bảo vệ. Tà ma bình thường chẳng dám đến gần. Chắc là dạo này thức khuya chơi game mệt thôi. Chẳng ai để ý, em trai tôi không chút cảm xúc. Nhưng người giả, ngày hôm sau, giống kiếp trước, bố sắp xếp tôi đi xem mắt. Ông quan giả mắt hau háu nhìn tôi, nói nghe nào, tôi không có con, sẽ yêu thương cô như con gái. Chỉ cần cô ngoan ngoãn, biết điều. Tôi suýt nữa nôn tại chỗ, lấy cớ đi vệ sinh chuồn ra ngoài, gọi điện cho Lâm Vũ, muốn hỏi anh ấy nghĩ ra cách gì chưa. Nhưng gọi mấy lần, bên kia chẳng ai bắt máy. Tôi thấy hơi lạ. Điện thoại của Lâm Vũ lúc nào cũng mang theo người. Số điện thoại trong túi rơi xuống đất. Tôi cúi xuống nhặt, thấy một trang có dãy số lạ. Nhìn kỹ thì không phải của tôi. Đầu óc chợt nhớ đến lời sư phụ kiếp trước. Khi gặp nguy khó, hãy tìm ta. Ta sẽ giúp con mở nửa con mắt âm dương còn lại. Như có ma xui quỷ khiến, tôi bấm số đó. Bên kia điện thoại nhanh chóng vang lên giọng khàn khàn tang thương. Tiểu đồ đệ, ta đợi đến mức hoa cũng tàn rồi. Cuối cùng cũng đợi được con gọi. Không ngờ sư phụ vẫn còn nhớ tôi. Mũi tôi cay cay, suýt nữa bật khóc. Tôi kể chuyện em trai dùng bùa hạ độc, nói sơ qua với sư phụ. Con nhìn không sai, nó đúng là bị người ta hạ độc bùa. Mà con là thầy hạ độc có pháp lực cao cường. Nếu không kịp thời giải bùa, chắc chắn chết không nghi ngờ. Vậy có cách nào giải bùa hạ độc không à? Sư phụ tưởng tôi muốn cứu em trai, dặn tôi không được làm trái ý trời, nếu không sẽ rước họa vào thân. Bảo tôi nếu muốn giải bùa hạ độc, phải tìm ra thầy hạ bùa, bắt hắn tự sát hoặc giết hắn, đốt đào dính máu của hắn thành tro, cho vào rượu, rồi để người bị hạ bùa uống vào, bùa hạ độc mới được giải. Lúc này tôi mới bừng tỉnh. Hóa ra kiếp trước tôi ngăn em trai, mới chuốc lấy tai họa. Nhưng rốt cuộc ai hạ bùa cho em trai tôi? Là muốn hại em trai, hay muốn hại cả nhà tôi? Nếu là cả nhà tôi, chẳng phải tôi cũng gặp nguy sao? Con đừng tự ý đi tìm thầy hạ bùa, nguy hiểm lắm. Ta sẽ lập tức lên đường đến làng Liên Hoa, đợi ta. Còn nữa, mấy ngày này ai đưa đồ gì cũng đừng ăn. Cúp máy xong, đầu tôi lóe lên một nghi ngờ. Sư phụ sao biết tôi ở làng Liên Hoa?
Thoáng cái đã đến ngày em trai điền nguyện vọng. Mẹ kế đã tính sẵn từ trước. Cứ chọn Thanh Hoa. Ba con định tổ chức tiệc lớn ở trấn trên để nhận tiền mừng. Điền nguyện vọng xong, em trai ôm bụng kêu đau. Toàn thân nhức nhối. Mấy hôm nay em trai như bị rút hết sức sống. Gây cho xương như bộ xương khô. Đưa ngay đến bệnh viện kiểm tra. Nhạc Nhạc, mẹ đi lấy tiền đây. Họ đi rồi. Tôi sang nhà cô Béo. Nhà cô ấy là nhà duy nhất trong làng có điện thoại. Cô Béo, cháu mượn điện thoại được không? Tịnh Tịnh, đừng vội. Cô vừa hấp bánh bao thịt. Mời ra lò nóng hổi. Ăn một cái đi nào. Nhìn bánh bao thịt, tôi thèm đến chảy nước miếng. Định cắn một miếng, lại nhớ lời sư phụ dặn. Cô Béo, cháu muốn gọi điện xong rồi ăn. Chỉ sợ nguội thì không ngon thôi. Tôi gật đầu, rồi nhấc điện thoại lên. Gọi mấy lần, bên kia mới bắt máy. Là bạn cùng phòng của Lâm Vũ trả lời. Hello, em là học muội cùng khoa phải không? Lâm Vũ đang tắm. Anh là Trung Đình. Các em không chia tay rồi sao? Lòng tôi lạnh toát. Vây Girly nhận ra điều gì đó. Lúc cúp máy, bên kia còn vang lên tiếng Lâm Vũ. Tối nay anh đi hẹn hò đây. Để cửa cho anh nhé. Cô Béo thấy mặt tôi không ổn. Ra cốc nước đưa cho tôi. Cãi nhau với bạn hả? Có gì thì từ từ nói chứ. Không ngờ Lâm Vũ lại là kẻ thay lòng đổi dạ. Kiếp trước trong hoàn cảnh đó, tôi còn xem anh ấy là ánh sáng đời mình. Sao anh ấy lại bỏ rơi tôi? Mấy hôm trước rõ ràng anh ấy còn nói sẽ giúp tôi. Quá nhiều nghi ngờ lờn vờn trong đầu. Thất vọng tột độ khiến tim tôi đau thắt. Thở không nổi. Tôi nhận cốc nước, uống ưng ức mấy ngụm. Cảm ơn cô Béo. Rồi đầu óc quay cuồng bước ra ngoài. Em trai tôi nằm phòng chăm sóc đặc biệt 1 tuần. Bệnh viện mấy lần gửi thông báo nguy kịch. Bác sĩ nói trong dạ dày nó toàn giòi. Rồi sắp ăn sạch lục phủ ngũ tạng. Phải phẫu thuật gấp. Nếu không sẽ thủng ruột mà chết. Con bảo không tìm ra nguyên nhân. Liệu có phải ăn nhầm thứ gì không sạch không? Không đâu, đồ ăn đồ uống của Nhạc Nhạc đều do tôi tự tay làm. Nhạc Nhạc chắc chắn chúng ta rồi. Ông không tin. Ở bệnh viện chỉ tốn tiền oan. Mẹ, chẳng phải mẹ xin bùa Văn Xương từ một cao nhân cho em trai sao? Hay mẹ liên lạc lại với người đó xem. Đúng rồi, tôi đi tìm cao nhân. Nửa ngày sau, mẹ kế dẫn về một người đàn ông trung niên mặc áo dài hổ đen. Hắn tự xưng là pháp sư áo trắng Đông Nam Á. Đứa bé này bị hạ bùa rồi. Nếu không giải bùa kịp, em là thần tiên cũng khó cứu. Đây là bệnh viện. Tôi không tiện làm phép. Bố tôi lập tức phản ứng, đi làm thủ tục xuất viện ngay. Bác sĩ ban đầu không đồng ý, bảo tình trạng em trai tôi mà không mổ thì không sống nổi qua tối nay. Nhưng bố tôi kiên quyết đòi xuất viện. Bác sĩ đành chiếu theo. Về đến nhà, mẹ kế và bố đặt em trai lên giường. Pháp sư áo trắng đứng trước em trai, lẩm nhẩm ngữ. Pháp sư, nhà tôi đâu có thù oán với ai. Ai muốn hại con tôi? Bảo bối của tôi. Pháp sư, con tôi thật sự không làm điều gì ác. Trẻ con đôi khi phạm lỗi là chuyện thường, nhưng giết người phóng hỏa thì chắc chắn không có. Pháp sư, ông tính ra được ai hạ bùa cho con tôi chưa? Pháp sư áo trắng từ trong tay áo lôi ra một bức ảnh đen trắng đã ngả vàng. Các người xem có nhận ra người này không? Đây không phải là hắn sao? Hắn chẳng phải đã chết rồi sao? Tôi nhiều mắt nhìn qua. Đợi nhìn rõ bức ảnh, tôi ngẩn người. Người trong ảnh rõ ràng là sư phụ tôi. Lúc này đầu óc tôi như sóng cuộn biển gầm. Sao sư phụ lại hạ bùa cho em trai tôi? Bố tôi trước đây quen biết ông ấy. Sao ông ấy lại tiếp cận tôi, còn giúp tôi mở mắt âm dương? Rốt cuộc ông ấy muốn gì? Đều tại mày hại bảo bối của tao.
Giờ phải làm sao đây? Pháp sư áo trắng nhận một đống tiền từ mẹ kế, đuổi hết chúng tôi ra ngoài, bảo là phải lấy rồi độc ra. Ra đến sân, tôi đột nhiên thấy đầu đau nhức, tay chân ngứa ngáy. Dạo này còn hay mơ thấy từ Mộng Mộng, con gái cô béo. Nửa ngày sau, pháp sư áo trắng bưng ra một bát nước đen. Tôi đã luyện hóa con giòi độc rồi, nhưng muốn giải bùa triệt để, vẫn phải tìm ra thầy hạ bùa đen mới được. Nhưng ông ta rõ ràng đã chết rồi mà. Tôi đứng bên cạnh nghe họ nói chuyện, nghĩ thầm sư phụ đang đến làng Liên Hoa cứu tôi. Tôi phải nhanh chóng ngăn ông ấy lại. Nhưng vừa bước được 2 bước, bụng đột nhiên quặn đau, chân mềm nhũn, ngã quỵ xuống đất. Xong rồi, cô cũng bị hạ bùa. Trời ơi, cô có đưa ngày sinh tháng đẻ của mình cho ai không? Tôi nhớ lại, kiếp trước sư phụ nói nhận đồ đệ phải xem ngày sinh. Tôi từng đưa cho ông ấy, nhưng tôi không dám nói với pháp sư áo trắng. Không, không có. Dạo này cô có ăn đồ người lạ đưa không? Dạo này thì không. À, ở nhà cô béo, tôi chỉ uống một ngụm nước thôi. Khoan đã, lẽ nào nước đó có vấn đề? Nhưng cô béo đâu có lý do hại tôi. Tôi nghĩ đến mức đầu bốc khói. Chắc chắn là nó ghen tị vì nhà tôi sống tốt hơn. Ghen tị vì con tôi thi điểm cao hơn con nó, nên mới hợp sức với kẻ kia hại cả nhà chúng ta. Có bằng chứng không? Đừng để hàng xóm cười chê. Lời chuyện đó bị lật lại sẽ bất lợi cho Nhạc Nhạc. Mẹ kế nghe đến chuyện đó, khí thế lập tức xẹp xuống. Đến tối, tôi gắng gượng lên núi sau cắt cỏ nuôi heo. Gặp sư phụ, ông ấy thoáng thấy đường đen trên cổ tay tôi, mày nhíu chặt thành cục. Chẳng phải ta dặn con đừng ăn đồ người khác đưa sao? Sao con vẫn trúng chiêu? Tôi giờ không chắc ông ấy là người tốt hay xấu. Sư phụ, sao thầy biết con ở làng Liên Hoa? Thầy quen bố con đúng không? Tịnh Tịnh, sư phụ không hại con đâu. Nếu không đã chẳng giúp con mở mắt âm dương. Chúng ta trước đây gặp nhau mấy lần rồi. Ta muốn hại con, sao phải đợi đến hôm nay? Tịnh Tịnh, hắn chính là người hạ bùa cho con và em trai con, cũng là kẻ thù của bố con. Con không thể tin hắn được. Tôi hoàn toàn bối rối. Đồ tà sư kia nhận tiền của người ta, hại mạng người khác, còn dám bôi nhọ danh dự ta. Pháp sư áo trắng cũng không chịu lép vế. Hai người giằng co vài hiệp. Cuối cùng pháp sư áo trắng được sư phụ tôi trói ông ấy lại, đưa về nhà. Đây, đây chính là tên hạ bùa đen cho con trai chị. Đợi đến nửa đêm, tôi sẽ làm phép giết hắn, giúp nhà chị giải bùa. Tối đó pháp sư áo trắng đi lên trấn, bảo là mua đồ giải bùa cho em trai tôi. Hắn vừa đi không lâu, thì đột nhiên, mẹ kế bị Nhạc Nhạc cắn vào tay. Lúc này mắt Nhạc Nhạc đỏ rực, chẳng còn chút hơi thở của người sống. Nó nhai ngấu nghiến đầy thích thú, khóe miệng rỉ máu ghê rợn. Mẹ kế gào lên cầu cứu. Bố tôi cúi người nhặt cái ghế, đập vào người Nhạc Nhạc, nhưng nó như chẳng biết đau, chỉ lảo đảo một chút, rồi lại cắn thêm một phát vào cổ mẹ kế. Tôi biết Nhạc Nhạc đã biến thành nhân cốt, mà sư phụ từng nói, nhân cốt đầu tiên sẽ nhận ra cha mẹ. Thấy mẹ kế thảm thương, bố tôi sững sờ chốc lát, quay người định chạy, nhưng vẫn bị nhân cốt túm chân. Ông ấy nước mắt lăn dài, cầu cứu tôi. Đồ xúc sinh này, tao nuôi mày uổng công. Hừ, bố, để cưới mẹ kế, bố hại chết mẹ con và cậu. Giờ báo ứng của bố đến rồi. Mày biết sao nổi. Lời vừa dứt, nhân cốt rắc một tiếng cắn gãy cổ bố.
Mẹ tôi từng là mỹ nhân nổi tiếng 10 dặm 8 làng, nhưng lại yêu Trương Xuân Vũ ở làng Liên Hoa. Cũng là bố tôi. Ngoài đẹp trai ra, nhân phẩm và việc làm đều tệ. Ban đầu nhà ngoại đều phản đối, nhưng lúc đó mẹ đã mang thai tôi. Nhà ngoại mới chịu nhượng bộ, còn cho thêm một chiếc xe đạp và 5.000 tệ tiền hồi môn. Thoạt đầu hai nhà còn hòa thuận, cho đến khi tôi ra đời. Chỉ vì tôi là con gái, bà nội tôi mặt mũi trắng bệch, còn dọa sẽ vứt tôi đi. Mẹ tôi từ nhỏ được cưng chiều, làm sao chịu nổi uất ức này, ôm tôi về thẳng nhà ngoại. Nửa năm trôi qua, bố tôi đã bắt đầu xem mắt với gái trẻ làng bên. Mẹ tôi đòi ly hôn. Bố tôi thấy mất mặt, giả vờ xin hòa giải, nửa đêm lại thẳng tay phóng hỏa. Mẹ tôi cùng ông bà ngoại cháy chết. Cậu tôi thì được một người Nam Dương cứu đi. Chẳng bao lâu, pháp sư áo trắng nghênh ngang bước vào sân. Nhân cốt của ta sắp luyện thành rồi. Chỉ cần giết thêm một thầy hạ bùa, đặt lên bàn thờ. Ta phải cảm ơn ngươi. Nếu không có ngươi, ta có đi mòn giày sắt cũng chẳng tìm được sư đệ của ta. Ngươi không sợ sư phụ người phát hiện sao? Sư phụ đã ẩn tích bao nhiêu năm rồi, biết đâu chết trong cổng rãnh nào đó từ lâu. Chỉ cần nhân cốt luyện thành, ta sẽ là thầy hạ bùa mạnh nhất toàn châu Á. Nói xong hắn niệm chú với tôi, điều khiển tôi đi giết sư phụ. Nhưng tôi cầm dao găm, chân không hề nhúc nhích, quay người đâm thẳng vào ngực pháp sư áo trắng. Ngươi, sao ngươi không bị ta khống chế? Bởi từ đầu, cô ấy chẳng hề bị hạ bùa. Mau qua đây bên ta. Hai thầy cháu các ngươi hợp sức lừa ta. Chính xác hơn là cứu người. Dù là gì đi nữa, hôm nay các ngươi đều phải chết. Với tiếng gầm của pháp sư áo trắng, cửa chính bị nhân cốt đâm sập. Nhân cốt đã ăn hai người, giờ cao đến 2 mét, trông cực kỳ ghê rợn. Dừng lại, còn chạy trước đi. Tôi phát hiện cửa lớn không kéo nổi, chắc bị pháp sư áo trắng yểm bùa. Tôi đứng cạnh cửa, tim đập thình thịch nhìn sư phụ đấu phép với pháp sư áo trắng. Đúng lúc ngàn cân treo sợi tóc, một ông lão mặc áo trắng hoa hổ từ trên trời đáp xuống. Nghịch đồ, sao? Ông lão dễ dàng pháp sư áo trắng, rồi cắn rách ngón tay, vẽ một lá bùa giữa không trung, đánh lên người nhân cốt. Nhân cốt lập tức co rút, hóa thành một vũng nước đen. Cảm ơn sư phụ đã kịp đến cứu. Ông lão đi rồi, sư phụ tôi đốt luôn cái sân. Chúng tôi bước ra khỏi cửa lớn, thấy một bóng đen lén lút nấp ở góc tường. Ra đây đi, cô béo. Là cô mời thầy hạ bùa. Hạ bùa cho Nhạc Nhạc đúng không? Tịnh Tịnh, cháu biết hết rồi sao? Là Nhạc Nhạc hại con gái cô trước. Cô chỉ muốn báo thù thôi. Cô không định hại cháu. Là tên pháp sư đó ép cô. Tôi không nói gì. Kiếp trước khi bị nhốt trong căn phòng nhỏ, tôi nghe mẹ kế cãi nhau với bố. Bố nhắc đến chuyện Nhạc Nhạc thời cấp 3, bắt nạt bạn nữ trong lớp. Cô bé đó sau đó nhảy sông tự tử. Tôi đoán ngay là con gái cô béo. Cô béo không ngờ tôi đốt lá bùa hạ độc, bị mẹ kế giam cầm. Cô ấy thấy áy náy với tôi, nên thường lén mang đồ ăn đến cho tôi. Còn vì sao kiếp trước cô ấy không báo cảnh sát cứu tôi? Là bởi làng này quá lạc hậu, hẻo lánh. Nhiều phụ nữ bị bắt cóc từ nơi khác về. Dân làng ngầm chấp nhận việc giam cầm phụ nữ. Nếu ai báo cảnh sát, sẽ bị cả làng tẩy chay. Cô béo là góa phụ, nuôi một cậu con trai. Cô ấy không chịu nổi cái giá đó, nên tôi hiểu được nỗi khổ của cô béo. Họ đều chết cả rồi. Tôi và sư phụ cũng sắp rời khỏi đây. Mọi chuyện đã kết thúc. Đám cháy ấy bùng lên đến sáng. Còn tôi và sư phụ
đã lên xe khách đi tỉnh thành. Tiếp theo con định làm gì? Đi cùng ta không? Con vẫn quen gọi thầy là sư phụ hơn. Con muốn học xong đại học trước, rồi vừa làm vừa kiếm tiền, vừa ôn thi cao học. Vậy con nhớ thường xuyên gọi cho ta. Rảnh thì qua thăm ta nhé. Còn mấy thứ ta dạy con, đừng dùng bừa bãi, nếu không dễ rước phiền phức. Con gật đầu. Về lại trường, tôi tập trung ôn thi cuối kỳ. Hay thì thuê nhà gần trường, vừa làm thêm vừa đọc sách ôn thi. Nửa cuối năm tư, tôi cuối cùng cũng đỗ nghiên cứu sinh trường trọng điểm. Một ngày từ thư viện bước ra, lại gặp Lâm Vũ. Tịnh Tịnh, anh xin lỗi. Trước đây anh dày dưa không rõ ràng. Giờ anh nói rõ với cô ta rồi. Em tha thứ cho anh nhé. Hừ, tôi hơi cạn lời. Thời gian trước, tối nào anh ấy cũng đứng dưới ký túc xá đợi. Còn xếp đến hình trái tim tỏ tình với tôi. Hét to yêu tôi cả đời. Làm cả ký túc xá biết anh ấy là ex của tôi. Tôi thật sự không chịu nổi. Dắt anh ấy ra góc vắng. Hồi đó anh phản bội tôi, giờ còn mặt mũi quay lại quấy rầy. Tịnh Tịnh, từ đầu anh đã không muốn chia tay em. Là mẹ anh nghe nói nhà em đòi mấy chục vạn tiền sính lễ. Thấy gia đình gốc gác của em không tốt, ép anh chia tay với em. Anh buồn bực nên mới để học muội. Giờ em đỗ nghiên cứu sinh rồi, mẹ anh chắc chắn sẽ đồng ý cho chúng ta bên nhau. Chúng ta làm lại từ đầu nhé. Lâm Vũ, anh có thể biết xấu hổ chút không? Không kiềm chế được bản thân, còn đổ lỗi hết cho người khác. Anh có chút trách nhiệm nào không? Nói xong tôi quay người bỏ đi. Tôi đúng là mù mắt, coi loại người này là phao cứu sinh. Còn từng nghĩ tốt nghiệp xong sẽ đăng ký kết hôn với anh ta. Nhưng tôi cũng phải cảm ơn anh ta, giúp tôi kịp thời dừng lại. Thoáng cái đã đến tháng 9. Tôi đang bận rộn với việc nhập học nghiên cứu sinh. Bạn cùng phòng đại học gọi cho tôi. Tịnh Tịnh, may mà cậu không đồng ý quay lại với Lâm Vũ. Hắn làm học muội có thai rồi. Kiểm tra là con trai. Nhà gái hết giá sính lễ tận 100 vạn. Nếu không sẽ phá thai. Hai nhà cãi nhau ở Mỹ. Cô học muội dọa nhảy lầu tự tử kìa. Nửa đời sau của Lâm Vũ chắc khổ sở lắm. Bạn cùng phòng bên kia điện thoại cười hả hê. Còn tôi thì chẳng cảm thấy gì. Vì trong lòng tôi, anh ta đã chẳng còn chỗ đứng. Tôi mở quyển sổ tay ra, ghi lại một câu vừa đọc trong sách. Đời người dài như lời gợi ý. Chẳng cản tôi viết thơ mùa xuân. Cuộc sống có tôi, tự do độc bước. Hết khổ sẽ đến phúc. Kết thúc.